Xin chào mọi người, mình đang ở quảng trường Aristoteles, là quảng trường lớn nhất ở Thessaloniki. Như mình nói thì mình đang đi vào cái dịp gần Noel, cách Noel khoảng 10 ngày. Ở đây người ta trang trí Noel rất là đẹp. Noel đó là cái lễ lớn ở Hy Lạp, nên người ta ra đường chụp ảnh với Giáng sinh rất là nhiều. Hôm nay là vào ngày thứ hai thì trời chỉ mới vừa hoàng hôn thôi, nên người ta ra đường chưa có đông lắm. Đây là cây thông Noel, cây thông thật. Thông tin về Thessaloniki thì mình có giới thiệu vào ở video trước, thì mọi người có thể xem lại ha. Thời tiết bây giờ thì tầm khoảng 10 độ thôi, trời rất là thích. Ở đây thì người ta bán bắp nướng, bắp rang bơ, hột dẻ, có cả kẹo ông gòn, bao nhiêu một bầu trời tuổi thơ của trẻ em Việt Nam đây. Đây là ngay trung tâm quảng trường luôn. Tụi mình đang trong một cái tiệm bánh ngọt, nhưng mà người ta bán đồ buffet nữa, đoàn buffet ăn tối, ăn trưa, ăn chiều gì đó. Thì lát nữa tụi mình sẽ order xong rồi review cho mọi người xem ha. Đây là gian hàng đồ ăn. Gian hàng bánh ngọt. Rồi thiết kế rất là đẹp. Xin chào mọi người, đây là bữa tối của tụi mình vừa order xong. Ở đây giá bán giống như là dạng buffet vậy. Có một số món như là gà, cá, bò, tôm, salad bạch tuộc. Mình sẽ quay review cho mọi người xem ha. Đây là các phần của mình vừa order. Đây là cơm với phô mai, cơm với thịt nguội. Đây là bò, tôm, salad, heo, củ dền. Đây là salad bạch tuộc, salad cà tím, ớt. Bên đây thì cũng là thịt heo, bò. Cái phần này thì tụi mình tất cả là 40 ơ, thì người ta cho thêm 2 phần bánh mì nữa, trong một cái quán ăn rất là dễ thương. Ok, đây là không gian bên ngoài quán đây. Đường đi phố xá rất là nhộn nhịp, rất là đẹp. Ok, bây giờ tụi mình ăn đây.
Xin chào mọi người, bây giờ mình sẽ quay cho người biết cảnh đón Giáng sinh ở Thessaloniki, ở cái phố mà đông đúc nhộn nhịp nhất ở trung tâm nó như thế nào nha. Bây giờ thì mình sẽ dẫn mọi người đi tham quan ha. Đây chỉ là một con phố nhỏ, phố đi bộ nhỏ trên một cái đoạn đường chính trung tâm ở Thessaloniki. Ở đây thì người ta trang trí Noel rất là đẹp luôn. Bây giờ chỉ có hơn 10 độ C thôi. Người ta mặc quần áo xúng xính ra đường, đi dạo phố, mua sắm, ăn uống. Mình chỉ quay cảnh ngoài đường phố cho người xem thôi chứ không có gì để nói nhiều hết ha. Mình thì mình rất thích không khí Noel ở nơi này. Theo mình đánh giá thì không khí ở đây nó nhỉnh hơn ở Athens một chút xíu so với những ngày Noel gì. Ở Athens trang trí thì người ta cũng trang trí nhưng mà nói chung là không có đẹp lắm. Tại vì ở đây những cửa hàng á, dọc hai bên phố người ta trang trí Noel cộng với đèn trang trí của thành phố nữa thì nó tạo nên cái không gian nó sặc sỡ sắc màu nhiều hơn.
Đây là khu phố ở khu quảng trường Aristoteles. Quảng trường rất là dài. Bên kia là cái phần quảng trường chính. Trên phố này thì rất nhiều thương hiệu thời trang, trung tâm mua sắm, các hãng thời trang như là Zara, Mango, H&M, những thương hiệu thời trang tầm trung và những shop thời trang của địa phương. Người ta nói đến Thessaloniki là đến đây vì ẩm thực và mua sắm. Tại vì mình thấy đồ ở đây người ta, ngoại trừ những cái cửa hàng thời trang có thương hiệu, những hãng thời trang khác như cửa hàng khác thì mình thấy giá rất là tốt. Ok, mình quay một đoạn thôi. Đây là cái phố mua sắm sầm uất nhất ở Thessaloniki. Bây giờ thì mình xin kết thúc video tại đây. Nếu mọi người thấy video hay thì nhớ like, share video và nhấn nút đăng ký kênh giúp mình nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều.